sinh ở thôn An Bình, xã Bảo Ái, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái. Tôi là học viên của nhóm lai tạo và chọn tạo giống lúa của lớp học FFS từ vụ mùa 2013. Tên tôi là Trần Thị Hương, là học viên của nhóm lai tạo từ năm 2013. Nhà tôi có 4 sào ruộng. Từ năm tôi học lớp FFS tôi cũng muốn lai tạo ra những giống lúa mà mình mong muốn. Mục đích của chúng tôi làm bộ phim này là muốn chia sẻ với bà con những kỹ thuật đã học được từ lớp FFS, và những người nông dân như chúng tôi cần cù tỉ mỉ thì cũng có thể làm được những kỹ thuật lai tạo đó. Ở thôn chúng tôi diện tích ruộng ít và manh mún không bằng phẳng, chủ yếu là đất cát pha và lầy thụt. Còn nguồn nước tưới thì phụ thuộc vào nước trời và tự chảy. Ở thôn chúng tôi đến vụ thì toàn đi mua thóc giống ở bên ngoài, không tự để được giống. Vì không chủ động để giống được, những lúc gặp rét đậm rét hại, chúng tôi phải mua giống lúa đắt. Những lúa sẵn có ở hiện nay ở địa phương chúng tôi giống chịu hạn thì là cơm khô, mà giống ngon thì lại sâu bệnh và lại chỉ trồng được ở chỗ đất tốt. Thì chúng tôi mong muốn là lai tạo ra được những giống lúa ngắn ngày để chịu hạn, chịu rét, chống đổ, chịu sâu bệnh tốt. Chính vì thế nên bắt đầu từ 2013, khi chúng tôi tham gia lớp học FFS để làm quen với kỹ thuật lai tạo. Vụ đầu tiên các học viên trong lớp thảo luận các giống lúa và bà con mong muốn chúng tôi chọn giống CH21 làm cây mẹ và giống GL201 làm cây bố. Cây CH21 có ưu điểm là chịu hạn, chịu sâu bệnh, chống đổ tốt. Và cây GR201 này có ưu điểm để khỏe, năng suất cao nhưng chất lượng gạo khá, cơm mềm. Vụ mùa 2013, chúng tôi tiến hành gieo cấy cây bố và cây mẹ. Cây mẹ thì ta gieo thành một chà. Với cây bố, chúng tôi gieo thành 3 chà. Mỗi chà cách nhau từ 5 đến 7 ngày để khi lúa chỗ trùng khớp với nhau thì chúng tôi mới tiến hành lai tạo. Khi gieo cây bố mẹ, ta nên gieo thưa và chăm sóc cho cây mạ to, khỏe, không nên gieo quá dày thì cây mạ nó sẽ bị còi và dễ gãy. Chúng tôi làm đất kỹ, trang phẳng, cấy mạ non khi cây mạ có từ 3 đến 3 lá rưỡi. Cấy nông tay, cấy thưa với mật độ là 30 cây trên 1 mét vuông, cấy một rãnh vuông mắt sàng, bón phân cân đối giữa đạm và kali, tăng cường bón phân hữu cơ, điều tiết nước và làm cỏ sụp bùn. Thường xuyên thăm đồng, phát hiện sớm sâu bệnh hại để có biện pháp phòng trừ kịp thời. Để lai tạo thì gồm có kéo để cắt vỏ trấu, ghim kẹp để loại bỏ bao phấn và giấy bóng mờ để ta chụp bông lúa, và chỗ này là thẻ ghi tổ hợp lai và ngày tháng khử đực và người lai tạo. Nếu chúng tôi không có panh thì chúng tôi dùng những vật liệu sẵn có tại địa phương, như dùng tăm tre vót nhọn làm kẹp để tách bao phấn. Ta tìm những cây đại diện tốt và những cây mà nó chỗ đều, cây khỏe chỗ đều, không có sâu bệnh và nó nở ra được 1/2, 1/3 bông như thế này thì ta bắt đầu ta lấy cây mẹ thì ta phải dẫm xung quanh bùn như thế này để cho nó khỏi hỏng bộ rễ, và ta nhổ lên.
Rồi ta nhẹ nhàng bỏ vào xô. Và ta mang cây mẹ về để ta lai tạo. Cần cẩn thận tách bông được chọn ra khỏi các bông xung quanh, sau đó cắt bỏ các lá úa và những bông đá chỗ. Chiều ngày hôm sau ta thực hiện cắt bỏ những hoa trên chóp bông và dưới gần cổ bông, chỉ để giữ lại các hoa có nhiều cao bao phấn ở khoảng cách từ 1/2 đến 1/3 vỏ trấu. Mỗi bông chỉ giữ lại từ 15 đến 20 hoa tốt, đúng thời điểm để lai. Chúng tôi tiến hành cắt vỏ trấu vào buổi chiều để tránh hiện tượng tự thụ khi khử đực. Chúng tôi bắt đầu cắt chéo vỏ trấu, bỏ từ 1/3 đến 2/3 vỏ trấu để lộ ra những túi phấn. Không cắt quá thấp sẽ làm tổn thương vòi nhụy cái. Nếu cắt quá cao sẽ khó khử đực và phấn sẽ khó rơi xuống vòi nhụy cái. Sau khi cắt xong vỏ trấu, dùng banh kẹp nhẹ nhàng gắp 6 bao phấn ra ngoài khỏi vỏ trấu. Cần lấy nhẹ nhàng để tránh thiệt hại đến vòi nhụy cái. Phải chắc chắn cả 6 bao phấn đã được loại bỏ để tránh hiện tượng tự thụ. Bao bông lúa lại bằng giấy bóng mờ để tránh hạt phấn của bông khác rơi vào trong quá trình khử. Sáng ngày hôm sau, chúng tôi tiến hành đi lấy phấn bố khoảng từ 7 đến 8 giờ sáng khi hoa lúa chưa nở để tránh hiện tượng tung phấn. Chúng tôi chọn bông đã nở được 1/3 bông, cắt bông lúa có độ dài thích hợp, cắt bỏ lá cờ, cột các bông lúa cùng cây bố lại và gắn các thẻ ghi vào bó bông, sau đó đặt ngay vào chậu nước. Quan sát kỹ các bông, khi hoa nở bao phấn vươn ra khỏi vỏ trấu thì ta tiến hành thụ phấn ngay. Mở bao giấy bóng ra khỏi cây mẹ, rút những bông bố đang nở, rắc lên các bông cây mẹ đã khử đực. Nhật ký tổ hợp lai rất quan trọng. Chúng tôi lập một phiếu cho một tổ hợp, liệt kê tất cả các cây bố đã được lấy phấn thụ cho các bông trên cây mẹ và ghi thể nguồn gốc, ngày thụ phấn và người thực hiện. Khoảng 25 ngày sau khi thụ phấn, hạt lai sẽ chín. Chúng tôi cắt bông, phơi khô và giữ trong bao giấy bóng. Bên ngoài có ghi tên tổ hợp lai, sau đó treo ở nơi thoáng mát hoặc bảo quản trong ngăn tủ lạnh. Chúng tôi thụ phấn được 51 hạt và có 9 hạt thành công. Trước tiên chúng tôi chọn ruộng để có thể bố trí thí nghiệm lai tạo. Ruộng có chọn phải tốt, tưới tiêu thuận lợi, thuận tiện cho việc đi lại, phải có dải cách ly giữa các ô thí nghiệm. Trước khi ngâm ta tiến hành loại bỏ những hạt bị mốc. Ngâm hạt trên giấy thấm đặt trên đĩa, thường xuyên kiểm tra độ ẩm. Khi hạt nảy mầm thì gieo vào khay và chăm sóc cho cây mạ khỏe. Khi cây mạ được khoảng 3 đến 4 lá, chúng tôi thực hiện cấy vào vụ xuân 2014, cấy thẳng hàng và chỉ cấy một rảnh. Sau khi chúng tôi cấy hạt lai, chúng tôi dùng ni lông quay vào để bảo vệ cây lai F1 để tránh chim chuột. Chúng tôi cấy cây mẹ bên cạnh để kiểm tra nếu như cây lai nào mà giống cây mẹ thì đó là những cây tự thụ. Cuối vụ xuân 2014, chúng tôi thu hoạch được 0,3 kg hạt lai F1. Hạt lai F1 được thu chung
và phơi trong nắng nhẹ và ta bảo quản trong chum vải. Vụ mùa 2014, chúng tôi tiếp tục gieo cấy trên diện tích 100 m². Đến thế hệ F2, hiện tượng phân ly bắt đầu xuất hiện. Cây lúa sẽ có nhiều dạng khác nhau, cây cao, cây thấp, khóm chụm, khóm xòe. Quan sát và đánh dấu khả năng để nhánh, thế rãnh, độ gọn khóm, màu sắc thân, lá, thế lá, dài, rộng lá, cây cao, khả năng chịu hạn và chống chịu sâu bệnh hại của dòng mà ta đã định chọn. Ta tiến hành đánh dấu những cây có cùng đặc điểm để nhóm thành nhóm dòng. Từ những cây có cùng đặc điểm đã được chọn vào giai đoạn để nhánh, ta tiếp tục quan sát chiều cao cây, thời gian chỗ bông, độ thoát cổ bông, màu sắc thân, lá, thế lá, dài, rộng lá đồng, khả năng chịu hạn và sâu bệnh hại. Ta tiếp tục đánh dấu chọn. Những cây đánh dấu là những cây có đặc điểm giống nhau về thời gian sinh trưởng, chiều cao cây, chiều dài bông, độ xếp hạt, hình dạng hạt, màu sắc vỏ hạt, hạt có dâu hay không có dâu, tỷ lệ hạt chắc trên bông của dòng mà ta đã đánh dấu chọn. Kết quả sau vụ xuân 2015, chúng tôi chọn lọc được 3 nhóm dòng. Hiện nay chúng tôi đang duy trì và chọn lọc theo đặc điểm mong muốn. Đến 2015 chúng tôi đang chuẩn bị lai một tổ hợp lai mới, đó là Lép Lếch và Lép 97. Cây Lép Lếch nhược điểm của nó là cây cao hay đổ, chất lượng gạo cao. Còn cây Lép 97 thì cấy được 2 vụ nhưng mà cơm không ngon. Chúng tôi lai cây Lép 97 để lai với cây Lép Lếch để cải thiện nhược điểm cao cây của cây Lép Lếch, đặc biệt là muốn ra được giống lép mới để trồng được cả 2 vụ trong năm. Trong khâu lai tạo thì bước đầu chúng tôi cũng có thể làm được, nhưng khó nhất là ở giai đoạn chọn dòng phân ly. Vì giai đoạn ấy cây lúa phân ly ra nhiều dạng khác nhau nên kỹ thuật chúng tôi thì hạn chế, nên khó chọn ra được những dòng mà chúng tôi mong muốn. Sau khi lai ta ra được hạt lai vụ xuân, chúng tôi gieo hạt vì vụ xuân là vụ rét cho nên chúng tôi còn gặp rất nhiều khó khăn. Vì rét đậm rét hại, lúa lai thì nó có ít mà cho nên là chúng tôi gieo cấy thì cũng không phải là cấy trong nhà kính mà cấy ở ngoài ấy, thì là chim chuột thì có khi là nó cũng ăn mất hạt lai cho nên là chúng tôi cũng gặp nhiều khó khăn.